cung tín đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tin chiến diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh tự ly khổ đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedoye Alahudi Samyo Samputosye. Namo Tát Đắc Tha Toya Daya Alahade Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bái chế hoàn chế nan zào yu, wo jin jian wen de shou zhi, yan jie ru lai zhen zhi yi. Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiên Hóa, kính thưa quý vị sư cô, quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. 诸佛菩萨是福上人，各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Slide 284 of the Amitabha Lecture, cái tấm 284 của kinh Phật thuyết A Di Đà. Talking about Eightfold Noble Paths, nói về bát chánh đạo. Okay. Also called Eight Sagely Paths, cũng có tên là bát thánh đạo. Okay. Sage here, or sagely here, or noble here, refers to sagely virtue without outflows. Thánh có nghĩa là ở thánh chỗ này, cái pháp này là dạy về cái thánh quả, về cái vô lậu của thánh quả, của thánh đức. So because the prior section where we talked about the 7 Bodhi shares, you start out with the Dharma selecting eye. So because of that Dharma, you know they will not, you select the proper Mahayana Dharma and will not enter the deviant paths. Cái thất Bồ Đề phần trước mà nói, mấy tuần trước mà nói có trong cái phần đó có cái pháp gọi là trạch pháp nhãn, mình có thể nhận thức ra được cái pháp nào đúng, cái pháp nào sai mà tu. Thành ra vì biết nhận thức được cái chính pháp, thành ra mình không đi lạc đường, mình tu cái đường mà lạc đường, cái đường không phải chính pháp, nó đi càng sâu càng khó thoát ra. Okay. Because if you select the improper path, the deeper you enter these improper paths, the more difficult it is to extricate yourself from it. This is the case of with a lot of people who cultivate external paths and then they try to switch to Buddhism. They have all kinds of problems, especially from their own prior co-cultivators. Có đây những người mà trong ngoài đạo ta tu xong người ta khám phá ra là có trong phái Phật giáo, họ muốn đầu quân với Phật giáo thì họ khám phá là họ bị rất nhiều cái chướng ngại, mà chướng ngại nó từ những cái người đồng tu với họ.
Okay. You have any translation at all? Necessary into Chinese today? No. Okay. No, I guess. Những hơi Pháp sư understands English, I think. Okay. Never mind. For example, it seems to be the case where the externalist path, they're very sticky. They're not willing to let go. The disciples, the Buddhists are just different. If you want to switch to the other side, be my guest. No one's going to stop you. Okay. It's in Buddhism, we respect freedom of choice. We respect your freedom of practice to practice whatever, to pursue whatever you believe in. So no one would force you or try to keep you back. But on the other hand, the other paths, they're very sticky. They're not willing to let go that easily. That's why people tend to have a lot of problems. Trên bên Phật giáo mình, người ta muốn đi qua pháp tôn giáo khác, không ai cản hết á. Không ai làm khó mình dễ cái vị đâu, tôi cam đoan cái vị đó. Còn ngược lại những tôn giáo khác mà cái vị muốn đổi á, thì người ta thường ta khó chịu lắm, cái sự khó khăn dễ sợ lắm, rất nhiều chướng ngại, người ta làm phiền làm phức mình nhiều lắm. Anyway, here we talk about proper. Because you do not rely on the extreme or deviant. Chánh có nghĩa là mình không thiên về phía mình không nghiêng về cái phía thiên hoặc là phía tà. Tà là không có thiên cái luật nhân quả. Thiên là mình thiên cái không hoặc là thiên cái hữu, thiên cái không hoặc là thiên cái có. So the extreme refers to the deviant refers to the belief, they're not believing the cause and effect. The extreme here refers to the fact that either you lean towards emptiness or existence, okay, or permanence, okay. And the path here is the pathway that brings you to nirvana. Cái đạo này là cái đạo để mà có thể khả năng dẫn mình đến cái niết bàn. Because ultimately, the ultimate prize in cultivation is to realize nirvana. Cái giải thưởng cuối cùng mà tối cao nhất á, mà có thể đạt được trong bất cứ cái tu hành nào, cái mục đích tối thượng mà không có pháp nào mà có thể hơn được á, là cái niết bàn. Alright. And so the Eight Noble Path has 8 different components. Cái bát chánh đạo nó có 8 phần tất cả. Any questions so far? 285. Okay. Number 1, proper views. Thứ nhất là chánh kiến. Proper views is one of the most important things that you must have when you cultivate. Tu hành á, cái chánh kiến rất là quan trọng. Okay. Proper here again refers to chánh là cái gì? Chánh là hiểu, tin vào cái luật nhân quả. Proper here refers to the deep belief in the law of cause and effect. Okay. That is the law of the universe. No one is beyond that law. Cái chánh là cái luật tin vào cái lòng tin, thâm tin vào cái luật nhân quả. Cái luật nhân quả là luật của cái vũ trụ này. Không ai thoát ngoài cái lệ được cái luật đó. Okay. Trồng nhân nào thì sẽ hái cái quả đó. Không cách nào mà né được hết. Okay. Views, kiến. Views refers to, what does view refer to? Kiến là gì ni sư? Ăn gì đó, có tỉnh chưa? Okay. Kiến là cái gì? I'm going to ask her a question because she tends to fall asleep right after lunch. So. Kiến là gì? Kiến là gì? Quan điểm về gì? Về cái gì?
Okay. Views here refers how you look. Okay. Kiến là gì? Cái mình nhìn. Okay. Cái nhìn nó rất quan trọng. The way you look is so important. Right? Think about it. If you look at someone the wrong way, they would be offended, wouldn't they? Quý vị nghĩ chứ coi, đừng nói chuyện xa xôi, nói chuyện cao siêu, nói chuyện rất giản dị. Mình nhìn người ta, mình nhìn không đúng cách, người ta nổi giận ngay, đúng không? Isn't that right? So the view is pretty important because that's the here in cultivation it's even more important. Cái tu hành, cái kiến nó còn quan trọng hơn nữa. Tại sao? Why is it important? View here refers to which way, which direction. It pertains to this, gives you sense of direction. Cái kiến là gì? Kiến là cho quý vị cái phương hướng. Tại vì nếu như mình có cái kiến mà trật á, là mình đi trật hướng là mình chết, mình sẽ lạc đường. Okay. The view here refers to the direction, which is of utmost importance. If you want to go to New York, you do not want to go to the west, do you? You better have a sense of direction. New York is to our east, not the west. From Rosemead. Okay, so the direction is, if wherever you want to go, you need to have the proper sense of direction. Okay, without that sense of direction, you will be losing a lot of time, wasting a lot of time. Tại cái phương hướng rất quan trọng. Quý vị biết cái phương hướng sẽ bớt tốn thời giờ. Okay, so what it refers to here is if you have the proper views, then what happens? First of all, you don't waste time getting lost. Okay, mình qua đúng hướng thì mình đỡ tốn thời giờ. Number two, also is that you can marshal your resources and align your resources in the same direction. Think of it as, for example, you are a supervisor and you want to make sure all your subordinates also are striving towards the same direction as you are. If not, would not be optimal, as someone might object to my word, optimal. Okay, it's about being able to more effectively manage your resources if they all align in the same direction. Agree? So the view here refers to not only your own your sense of direction, also in the sense that your efforts as well. You strive in that direction. Everything you do is going towards that direction. Does it make sense? Cái kiến này nó quan trọng, tại vì không phải chỉ để tốn thời giờ không, nó còn có ngụ hàm ý đó nữa là mình tất cả những cái lực lượng của mình, tất cả những cái sức lực của mình, tất cả những cái mình có đó, mình xoay hướng đúng hướng, cũng giống như một người sếp vậy đó. Người sếp là người muốn cho người thuộc hạ mình đi cùng hướng với mình. Okay? Any questions so far? In particular, in cultivation, what you want to have to avoid is deviant views. Nhất là trong cái tu hành, quý vị phải né cái chuyện cực kỳ tránh cái chuyện tà kiến, because if you have the wrong reference points, you will get into trouble very quickly. Với cái việc tu hành, quý vị phải để ý cái chuyện tránh cái chuyện tà kiến. Cái tà kiến á, là vì những cái tà kiến đó, quý vị sẽ lọt đai rất là lẹ. Okay, any questions? Có ai thắc mắc gì không? Okay. Next one, if you have the proper views, then the next item is the proper thoughts. Okay. Nếu quý vị có chánh kiến rồi thì quý vị có biết cái chánh tư duy. Okay.
Chánh tư duy là sao? What is the proper thought? The proper thoughts is basically these thoughts are based on transcendental wisdom. Okay. Cái chánh tư duy là cái suy nghĩ mà nó từ nó dựa vào cái huệ bát nhã đó, cái huệ xuất thế đó. Nó không phải dựa trong cái tâm suy nghĩ của mình. The proper thoughts is not based on your conscious thinking, your conscious mind. Okay. And it tallies with the mind of mind with our flows. Và nó thích hợp, nó hợp với cái tâm vô lậu của mình. Any questions, comments? The relevant thing here is that if you find yourself thinking, cái ý nghĩa này chỗ nào? Nghĩa là sao? Khi quý vị thấy quý vị bắt đầu suy nghĩ, what happens? Randy, when you're thinking, what does it mean? Yes. When you're thinking, are you having proper thoughts? No? Then why are you thinking? Because that's what the mind does. Tôi hỏi ông này. Câu hỏi này là lúc mà ông đang suy nghĩ đó, ông có ông làm cái gì? Ông nói ông ngồi ông nói quanh nó cò. Tôi hỏi vậy, ông lúc ông suy nghĩ ông có cái chánh tư duy là không? Ông nói không. Ông nói tại sao ông không có chánh tư duy? Ông nói tại vì tôi thích không có cái chánh tư duy. Then why are you thinking all day? Okay. Hỏi tại sao mà cứ mỗi ngày suy nghĩ mông lung, không có chánh tư duy, tại sao như vậy? Tại cái tập khí. Who's thinking all day? Có ai suy nghĩ mỗi ngày? Everyone? No? You're not thinking? You don't think at all? When you go shopping, do you go think? You think or not? Sometimes. Okay. What about the rest of you who did not raise your hand? You're not thinking during the day? Okay. When you're thinking, okay, you think when you use your conscious mind, then you are simply not utilizing your wisdom. Okay? What I'm trying to tell you is that the proper thought here is basically not the normal logical thinking, the normal reasoning we do all day long. Okay. Cái mà chánh tư duy này là không phải cái óc suy nghĩ quý vị chuyên môn dùng mỗi ngày đó. Cứ ngồi mới suy nghĩ. You sit there and you think about how to get ahead, how to become more famous, then you are not having proper thoughts. Okay? Ngồi suy nghĩ là muốn làm tiền, muốn làm lợi, muốn nổi tiếng hơn thì cái đó không phải là chánh tư duy. Any questions, comments? Sao đi thưa?
Nên như vậy người ta đâu có biết là có sinh có diệt. Sao cô nói người ta là không có phải là chánh tư duy được. Ta đâu có biết có sanh là phải có diệt đâu. Thành ra vẫn tin trường sinh bất tử, làm sao nói là không phải chánh tư duy được. Làm sao người ta tin chuyện đó được. Làm sao cô giúp người ta nếu cô nói như vậy. Cái đó là lòng tin của cô thôi. Cái đó là lòng tin của cô thôi. Cái người ta ngoại đạo ta đâu có tin chuyện đó. Sanh với diệt là một cái quan niệm của Phật giáo, đâu phải là cái quan niệm tôn giáo khác. Ta đâu có chuyện đó đâu. Ta không tin chuyện sanh diệt. Nhưng trong cái trường sanh bất tử nó có gì không có, nó đi ngược lại của luật nhân quả. Đi ngược lại luật nhân quả chỗ nào? Nhân quả chỗ nào? Đâu có nhân quả ở trọng á. Cô nói là cái định luật thôi, nói giống như là định luật. Nếu cô nói là định luật như vậy thì tôi có thể nói là định luật, tôi đặt định luật mới. Tôi nói bây giờ không có chuyện vô thường nữa. Nhân quả gì ở trọng á? Đâu có nói nhân quả gì ở trọng đâu. Cô nói như vậy là người ta theo mình không được rồi. Như vậy là độ mấy cái người trường sanh bất tử không được rồi. Tại vì người ta đâu thấy gì sai trong đó đâu. Đâu có nói gì cái nhân cái quả người ta đâu. Cái lịch sử của nhân loại này có bao nhiêu ngàn năm? Nghĩ cho kỹ coi, lịch sử nhân loại có trong sách ghi xuống cái sách lịch sử nhân loại bao nhiêu ngàn năm, nói tôi nghe. 5.000 năm không? Chưa tới. Cái lịch sử văn hóa người Trung Hoa đó là 5.000 năm thôi á. Thì trong ngàn năm, trong cái lịch sử biên xuống chưa tới 5.000 năm. Đúng không? Lịch sử của nhân loại này có thể kiếm trong cái hạng tảng đá nó có 10.000 năm. Ok? 100.000 năm. Ok? Cái người trường sinh bất tử nó có thể sống lâu hơn nữa. Làm sao cô nói người ta là không có được? Mình đã chết rồi, người ta sống nhăn răng, sao mà mình nói người ta tin mình được? Người ta đã lúc mình chưa sinh người ta đã sống rồi, lúc mình chết người ta vẫn còn sống, sao mà ta tin mình được? Ta nói Phật quý vị hả? Có 80 người đã chết rồi. Tôi đã sống trước khi Phật sinh ra. Khi Phật chết tôi vẫn còn sống, sao tôi tin Phật được? Thấy khó khăn không? Đâu nói lý thuyết của người ta được, người ta đã sống hơn mình mà sao mà nói hơn người ta được? Sao nói chuyện sanh diệt được? Nó tầm bậy, ai mà tin? Hả? Thế bởi cái kiến thức cô nó eo hẹp quá đấy. Cái lịch sử nhân loại mới có vài ngàn năm thôi. Cái người trường sinh bất tử bên đạo giáo ta sống cả 10.000 năm, 20.000 năm, 30.000 năm, 40.000 năm không có lịch sử nào biên nó hỏi, họ thấy hết. Làm sao cô biết được? Cô bằng chứng nào? Cô nói trước giờ cô dùng cái lịch sử ra, cô chỉ nói lịch sử, tôi nói cô nghe cái lịch sử của cô nó còn cục hơn cuộc đời của họ, sao họ tin cái lịch sử của cô được? Bây giờ cô phải xoay lại cái Phật tánh cô có bằng chứng là Phật tánh nó có ở đó, họ bằng chứng là họ sống hơn mình. Làm sao cô cứu được người ta? Nói về toàn lý thuyết, làm sao người ta tin mình được? Bằng cớ của cô lịch sử nhân loại mình là quá cục đối với họ, không nhầm gì hết. Nháy mắt là xong lịch sử nhân loại của quý vị. Thấy không? Cái lý, cái đó cô dùng cái lý.
Cô đâu có tránh tư duy đâu, mà sao mà nó tin mình được. Tại sao tôi lấy lịch sử nhân loại mà đối với một người mà trường sinh bất tử, ta còn dài hơn lịch sử nhân loại? Thì cái cách cái suy luận của cô là nó quá hợp rồi. Sao người ta tin cô được? Đó, tôi nói cô rõ ràng, cách suy nghĩ cô là thua người ta rồi. Mà đòi hơn người ta được. Thuyết phục người ta mà mình không đủ, mình đủ cái tiêu chuẩn mà đòi thuyết phục người ta. Người ta còn cuộc sống người ta còn dài hơn cái lịch sử nhân loại của sư cô nữa, mà đồ cô đem lịch sử nhân loại đây mà thuyết phục người ta hả? Thí dụ trật rồi. Okay. I need to correct her because she has a lot of attachments that are very deeply seated. This is the problem you have when you read too much, and you have no reference points anymore. You stuck to the knowledge you have, the books you read, and you lose touch with the whom you're trying to get you're trying to help. That's the problem with these people. In cultivation, you need to cross your legs more. You need to cultivate more than you read books. Okay. Knowledge is very, very dangerous because it confuses you. Tôi nói cái chuyện tu hành đó, phải để cho quý vị nhớ lại cái tu hành đó, là mình không nên biết nhiều quá rất nguy hiểm. Ta càng biết mình càng lạc đường. Cái phải biết cái tư duy chứ, mà biết tư duy là gì? Tư duy này á, tư duy này là muốn có chánh tư duy là phải thiền. Chứ ngồi đó mà suy luận, ngồi mà đọc sách mà suy nghĩ là cái chuyện sách này đúng, sách này sai, ông này đúng, con này sai là chết. So the proper thought here refers to alludes to the practice of chant, by the way. That is because in the chant practice that enables you to generate the proper thoughts. Whereas if you rely on the conscious mind and read books and only accrue your book knowledge, you will get confused. No two ways about it. Because your book knowledge is based on conscious mind. And conscious mind is not proper thoughts. I just demonstrated, I patiently waited for the bhikshuni to finish her thoughts because she uses improper thoughts to argue with me. which is this is why you can't win an argument if you use it's based on your conscious mind. Okay. Thành ra cho cái hồi nãy nói với cô ông dài nói sư cô thấy là sư cô đang dùng cái tà tư duy chứ không phải là chánh tư duy. Cái chánh tư duy nó không dựa vào cái óc suy nghĩ của cô dựa vào óc suy nghĩ quá nhiều đấy, thành nó trật đường rầy, không thấy được đường. Ok. Các vật chất đều nó vô thường, chứ nó không có con nó lấy cái gì mà con đối chiếu lại để mà con luận cứ cho đó. Con luận cứ đây là đang nói về ở trên cái hệ thống tư tưởng của Phật giáo. Con đưa cái đó ra để mà con luận cứ trên đó. Chứ con luận cứ ở trong cái tam pháp ấn của Phật giáo, nó có đi ngoài. Nhưng đều cô dựa vào cái óc suy luận của cô. Thành cô không thể nào đụng cái tuổi mà trường sanh bất tử được, tại cô vẫn dựa vào cái tâm suy luận của cô.
Thằng cô không đụng tôi nói được. Đó, tôi nói như vậy, chứ tôi nói là cái quan niệm không phải là sai, mà cái phương pháp sai. Nghe rõ không? Cái ý không phải là sai, quan điểm rất là đúng, cái lý thuyết rất là đúng. Để cái phương pháp dùng cái lý thuyết đó, dùng cái óc cái lý trí mà suy nghĩ đó, nó không đem tới cái kết quả của cái chánh tư duy được. Cũng giống như là cái dao nó có cái dùng của cái dao, mà cái cánh tay dùng cái dao đó không biết dùng cái dao đó, thành cái dao nó không có hiệu quả. Chứ không phải là cái dao nó cắt không được, thành cánh tay không biết cắt, không biết dùng đó. Hiểu không? Chứ đâu nói cái tư tưởng cô sai đâu. Tôi chỉ nói rõ rằng là cái cách cô dùng tư tưởng cô nó sai. Ví dụ như giờ có một người lại nói cho con lấy cát nè, để đi nấu cơm thì con có kinh nghiệm ở trong cái đó là con biết, con không cần phải tư duy về cái đó. Cát làm sao nấu mà thành. Kinh nghiệm cô là dựa vào đâu? Ví dụ con đã từng biết rồi, cát làm sao? Biết là gì? Nói cho rõ khoan, đừng nói xa. Biết là cái gì? Biết là cái gì? Biết là cái gì? Biết là gì? Rờ cái đầu qua này nè. Biết là từ đầu tới? Ở trong nào vậy? Có phải lục tức hay là gì? Thấy tôi chứng minh không? Cái biết á, là dựa vào cái óc suy nghĩ, cái lục thức của mình. Đó không phải là chánh tư duy. Đúng vậy. Cô chưa thấy được cái bát nhã, cô ơi. Cô chưa thấy được bát nhã. Đúng không? Tại cô còn sai nhiều lắm. Cái dùng nó còn sai. Cái lý thuyết nó đúng, để cái dùng của lý thuyết nó sai. Tôi đâu có nói lý thuyết cô sai đâu. Cái dùng cô còn quá dở này. Cái lý thuyết rất là hay, để cái dùng nó quá dở này. Nó trật, không đúng chỗ. Chứ tôi nói lý thuyết sai nha. Tôi không dám nói lý thuyết cô sai đâu. Phật dạy đâu có sai đâu. Cách dùng của lời Phật dạy, cách cô dùng lời Phật dạy nó sai. Cái khác nhau chừng đó thôi à. Cùng một cuốn sách, cô đọc khác, tôi đọc khác, cô dùng khác, tôi dùng khác. Mình học nhau ở chỗ là cách dùng, chứ phải học cái lý thuyết nhá. Đúng, ứng dụng cô còn sai nhiều lắm. Ok. Thì cứ suy nghĩ tiếp đi, ai cấm cô được đâu. Ok, bớt suy nghĩ tốt hơn. Bởi vì cô vẫn đi đường sai thường, ta biết sai rồi vẫn tiếp tục suy nghĩ tiếp, là vẫn tiếp nhắm cái sai mà đi sâu vào cái sai thêm nữa. Khi mình biết sai mình ngừng lại, mình suy nghĩ nữa. Tôi nói như vậy mà cô tiếp tục, tôi sai hả? Để con suy nghĩ thì con sai chỗ nào? Là chết rồi. Phải tập. Thì chặn lại, đừng có suy nghĩ nữa. Tôi dặn cô từ mấy tháng rồi, tôi dặn cô bớt suy nghĩ đi. Đừng có suy nghĩ nữa. Ok. Thế biết mình đó. Mình biết là mình không biết thôi, chứ còn mình không cần suy nghĩ. Cái suy nghĩ đó đừng trật rồi. Phải đúng đó, đúng. Phải tập đi. Thành đừng suy nghĩ, bớt suy nghĩ đi. Tôi nói cái gì không phải riêng sư cô, tôi nói riêng tất cả mọi người là bớt suy nghĩ đi. Ok, mình chỉ nghĩ khi nào mình cần thôi, chứ còn lúc mình không cần thiết mình bớt suy nghĩ đi. I'm taking a lot of time to talk to her because she has this habit of reading and trying to think too much. And this is a problem with smart people like Randy and the rest of you. You read a lot and you try to connect them together, make the connection and so on. This is how we function. This is how we function. And I pointed to her that I said, I'm not disagreeing with your principles, your theory. The theory is from the books. I read the same book, so we know the same theory. I'm only disagreeing with her use, her application of her theory. Just because you read a book, because you know the principle, does not mean that you are using the principles properly or at the right time. So I'm pointing out to her that it's not the theory that's wrong. I only disagree with her application or her use of the theory. Okay? And she says, well,
So if I'm not supposed to think, then if you're telling me my thinking is wrong and it shocks me, I need to think about it. I said, there you go again. Okay, that's what we all do. When I tell you that, it's meant to tell you to not think so much. There's time when you need to think. There's time when you don't need to think, don't think so much. That's very important. Okay. Cái này quan trọng ở chỗ là nói nhắc quý vị rằng có những lúc mình trong cái sinh hoạt mỗi ngày mình cần suy nghĩ. Okay. Mình phải suy nghĩ. Những lúc mình không cần suy nghĩ không nên suy nghĩ thì nó tốt hơn. Is that clear? Any questions? Yes. Welcome to the club. Everyone feels that way. It happens to everyone, and I'm doing it on purpose because it brings out the point. That is, part of the listening to the Dharma is to learn to bear with learn to wait for it. Yeah, I agree. I agree with you. I agree with you. But I'm tolerating it because it brings out the impatience in others. That's why I find it useful. You get it? It makes people become impatient. And I'm teaching people to learn to be more patient. That's very important. This is a part of Chan, by the way. Chan is about patience, right? So listening to the Dharma lecture is also about Chan as well. Because if you patiently wait, if all these I understand that. I agree with you. But you see, I'm only using it as a way to train people to become more patient. Even though it doesn't make sense, it doesn't matter. That's what that's what I had to learn when I was a Shami. It doesn't have to be logical. You just have to bear with it. Then I don't have to explain much. I'm not complaining. Part of the learning process is patience. It's not about knowledge. It's not about what I tell you. It's not about what you're learning new. Part of your learning process has to be becoming more patient. That's part of the Dharma, by the way. You get it? Okay? This is what everyone reacts to. All the bhikshunis, all the left-home people, they all say the same thing. You know, the short one back there used to say, oh, this woman, why won't she shut up? Why won't she shut up? And now she doesn't do that anymore. It's part of the training. You learn to be patiently wait even though it's nonsense, you still wait and wait and wait. Okay? That's Chan. Who says listening to lecture is not Chan? Quý vị thấy không? Cái cô này cô than phiền, cô nói là cái bà này tại cô tới tuổi cô tới cả tháng rồi thì cô than phiền, cô nói là sư cô ni sư hỏi nhiều quá mà hỏi chuyên môn cứ dành thì giờ không. Tôi mới nói không có đâu, tôi đồng ý là ni sư nói hơi nhiều, nhưng mà tôi cố ý để ni sư nói nhiều. Có hai dụng thứ nhất á, để cho thấy cái ni sư đang kẹt chỗ nào. Nhưng dùng thứ nhì nữa, quan trọng hơn nữa là ai cũng có cái phản ứng như vậy, ai cũng nghĩ rằng ni sư nói quá nhiều đi, ai cũng bất kiên nhẫn. Thì lúc mà tôi thấy cái việc càng không kiên nhẫn như vậy, tôi càng để ni sư nói, để nó lòi ra cái việc không được kiên nhẫn. You see, I'm allowing her to talk even more and more because it brings out the impatience in all of you. And that's what Chan is about. That's what my lecture is about.
Khoan để tôi nói cho xong, để ni sư xong thì nó cứ hỏi tiếp sao, không ai chặn ni sư được đâu. 70 tuổi được muốn làm gì làm. He said 70 years old, they do as they please in my temple. They do whatever they want. We patiently tolerate it. Okay. Cái phần thứ nhì là khi có nhiều người ta nói tôi bỏ thì giờ tôi lái xe tới đây tốn 2 tiếng đồng hồ. Tôi nghe thầy nói giảng gì hết á, có người ta dành nói hết, tôi không hỏi với tôi hỏi cái gì hết, tôi không học được cái gì hết á. 2 tiếng đồng hồ không học được cái gì hết á. Tôi nói nếu ngồi được 2 tiếng đồng hồ mà không bỏ về á, mới học xong bài học kiên nhẫn đó. Có những cái bài học á mình làm nhưng mà mình ngồi mình nói mình nghe. Cái bài cái ai nói cái gì là ngồi nghe pháp là không phải là luyện thiền. Ngồi nghe pháp, nghe pháp của tôi, nghe lời giảng thuyết pháp của tôi ấy, là đang luyện thiền đó. Nói cái gì nghe đó, đang ngồi tập cái nhẫn đó. Kiên nhẫn mà ngồi đợi. Đó là nghe pháp. Chứ đừng nghĩ nghe pháp là mình phải nghe là ngày nay mình nghe được cái gì mới là không, cái gì mà có lợi cho mình là không. Ok, cái pháp là pháp, cái pháp là pháp loại tầm thường. Cái pháp mà cao siêu mới là cái pháp ngồi đó mà ngồi chịu trận. Đúng không nữ? Cứ ngồi chịu trận thôi. Ta phải nói kệ người ta, mình cứ ngồi mình nghe. Nghe cũng được, không nghe cũng được, xong đứng giờ mình đi. Cái đó mới gọi là nghe pháp. Cái đó gọi là cái đức tính kiên nhẫn. Bởi vì khi nghe đập như về nhà, ổng có mắng mình giết mình cứ ngồi mình nghe. Mình cứ nghe thôi. Nghe xong, nói xong chưa? Ngồi nghe tiếp, chưa xong ngồi nghe tiếp. Quý vị có nghĩ cách nào hay hơn làm như vậy không? Cãi lộn có hay bằng không? Cãi ngược là có hay bằng người ta không? Ngồi nghe thôi, nói hết thôi, người ta hết, ta mệt quá thôi. Ok, vì bà nói đi. Là ông chịu thua rồi. Chứ còn đằng này mà cứ bà nói để tôi nói, ông nói trật, để tôi ông trật chỗ này nè, là chết với ông. Người cứ cãi nhau, cãi. Mình cãi qua cãi lại hoài, không có ai bao giờ mình thắng được hết á. Mình đợi nó nói cho ta mệt lưỡi luôn là người ta chịu thua. Ai kiên nhẫn hơn? Ta nói cái khổ là ni sư mà tôi để nó xin nói 2 tiếng đồng hồ tôi để không được, ta nói tôi phải cắt ni sư chứ tôi ngồi sang tôi ngồi nghe ni sư nói 20 tiếng đồng hồ tôi cũng ngồi nghe nữa. Tôi phải kiên nhẫn chứ. Tôi đã làm như vậy tôi bắt cái gì làm được chứ, đúng không? Đó là học, đó là tu cho đó. Chứ còn tu mà toàn đi ngày nay thầy giảng về cái bát chánh pháp hay dễ sờ luôn, ông giảng này hay ông thầy kia. Pháp mình không phải như vậy. Đúng. Có quyền hỏi càng lâu càng tốt. Tôi thích câu hỏi lắm. Mà nói cho nghe này, nói cho như sư biết nè. Đức mà tôi ở bên thầy Tiến Hóa gọi là nghe pháp, cô nói cho cô nghe này, nghe pháp á, giảng 2 tiếng đồng hồ là giảng hết 2 tiếng đồng hồ. Trước khi mà xong á, phản ngân tràng 10 phút. Nói ngày hôm nay quý vị có ai muốn hỏi cái gì không? Hỏi mình hết thì giờ rồi nghe, mình hết thì giờ rồi. Phải không anh Tràng? Đã từng nghe như vậy đúng không? Đại sư tới như vậy thôi đó. Đừng có nói còn tôi là cà lâm, tôi thành ra tôi ai muốn nói gì nói, ai muốn cười, ai muốn ngủ, muốn làm nhàn thôi, chứ còn giỡn thôi. Người ta cho cô 10 phút thôi mà người ta hỏi là còn dịch 3 thứ tiếng nữa. Trong 10 phút còn có 3 phút à. Mình mới là ai muốn hỏi, ai muốn cười, ai muốn làm gì làm chứ có đàn đâu có trao đổi như cô nói vậy đâu. Trao đổi với cô ra khỏi đề tài ai mà trả lời cho cô nổi. Con hỏi cũng ở trong cái dạy Phật giáo chứ con đâu có đi ra ngoài cái quỹ đạo đó. Trong cái phần Phật giáo nữa nó rộng lắm, tôi cũng trả lời không nổi, tôi đi dành 10 phút thôi, lần sau tôi cho cô 10 phút thôi. Bởi vì tôi trong cái thuyết pháp mình tôi nói một người có quyền hỏi một câu hỏi khó một lần thôi nghe, một ngày một lần thôi, để lần sau tôi sửa soạn lần sau. Hỏi khó tôi trả không được, mất mặt lắm. Làm sao người ta đồn tôi nói cái ông đó hỏi gì ông trả lời không được, ai mà thèm tới nghe pháp mình nữa. Mình đã cái mặt đã non rồi, đầu đã chưa tóc bạc nữa, ít tóc bạc nữa, mà trả lời mình không được nữa, mà sao mà mang tiếng chết, ai mà thèm tới nghe pháp mình nữa, thấy không? Anyway, so anyway, the short one in the back, she used to make faces. You don't realize you control your face very well. I sit there with her, and for months she sits back there and she makes faces.
the bhikshuni. Right there. She makes faces. She reacts, and every time she becomes impatient, her body twitches. Her face twitches. And and that's my fun. I kept on, I let her happen and don't translate for her, please. I'm gonna be in trouble now. And it's amazing. Her body twitches, her face twitches, and she makes faces constantly for months. And I waited and waited and waited and waited. It's just like that. Instead of vocalizing, she was doing it with her body and her facial expressions. No, if you have a chance, please let she know. If she's keeping thinking a lot like that, there's no way to get any serenity. No way. In a way, Pháp Sư is still not convinced. Patience, my dear, patience. Anyway, yes. Also, you have to have some compassion for people. You know, they don't understand that you can actually function without your mind. Yeah, yeah. You know, that's a really big jump, you know, because you're so used to using it. That's and right. also you shut out, you're like, That's you know, it's almost like driving with your car with your eyes closed. That's right. It's really scary. That's right. That's right. So you gotta have some Especially when you get to be her age, at 70 years old, and she, when you keep on yeah, saying, you know, I was like, wow, she's had a hard time. So yeah. you gotta, I mean, she's really struggling. I mean, it's like the whole world is breaking apart. it's like driving your car with your eyes closed. You don't realize she spoke in Vietnamese, so she says, based on my experience, I know that. I say, stop. Okay, what is knowing based on? I said, can I bring my hand to my hand? I said, you know what knowing this comes from? The sixth mind, sixth consciousness. What do we say? We say, stop using it. Minimize the use, because it leads you astray. It's a big struggle, and I appreciate your comment, because it's really out of compassion, because for these people, they need, it's shocking to them. It's shocking to me. It's like I said, it's like driving your car. You know, sometimes you're not thinking. It's like, oh man, I'm driving my car with my eyes closed and don't know where I'm going. That's right. It's really weird. Yeah, and you do just fine. It's still weird. You do just fine. It's still weird. It's like you don't know how it works, but somehow it works. Yeah. Anyway, any other comments? Ai có thắc mắc gì nữa không? Yes. Mình thấy có chánh kiến thì tư duy thì không có kiến, nhưng có chánh kiến thì có chánh tư duy. Ví dụ như là có một cái hiện tượng xảy ra thì mình không chánh tư duy, là giống như mình đặt cái ý tưởng của mình làm cho mẹo mỏ của sự việc đó thì nó là tư duy. Còn thì trong thành thực luôn nói là giống như mình nhìn sự nhân hiện tượng bằng cái ý thác tánh, hoặc là biến kế tánh. Mình đưa cái ý tưởng của mình làm cái hiện tượng là khéo mỏ theo cái suy nghĩ của mình, và đó là tư duy. Còn cái hiện tượng là mình biết hiện tượng như vậy nó sẽ tư duy. Đúng, cái đó đúng. Cái đó cái biết á, chứ không có dùng chữ biết là đúng. Hiểu là chết. Cái hiểu quý vị đòi, cái hiểu là quý vị chết với cái hiểu của quý vị. Còn cái biết là đúng. Okay. Cái biết á là nó dựa vào cái trí huệ của mình. Còn cái hiểu nó dựa vào cái óc suy nghĩ của mình. Óc suy nghĩ mình á, nó đúng rất nhiều. Nó chỉ cần sai một lần là mình chết với nó. Mình sai một lần mình vào tù ngay lập tức. Đúng không? Chỉ cần sai một lần thôi là mình chết với nó. Thành mình trước giờ cuộc đời mình ỷ lại vào cái óc suy nghĩ mình là mình chết với nó. Tại hồi nãy nói tiếng Anh, ông nha sĩ ông nói là nói thông cảm là tại vì không phải riêng cho ni sư Dư Hương không, mà như người chúng tôi suốt đời chuyên môn suy nghĩ, mà bây giờ nói là không, cái suy nghĩ đó nó đem cái tai hại nhiều hơn cái lời đó, thì không thể nào mình tin được hết. Cái tập khí suốt đời mình như vậy rồi, thành ra ông thông cảm với chuyện đó. Ông nói chẳng hạn như mình tập thoái tới đây nghe mới khám phá là mình không nên dùng cái óc mình nhiều như lúc trước. Tại mình mặc dù mình không dùng nó, càng ngày mình càng ít dùng nó, thì càng ngày mình chẳng thiệt thòi gì hết. Mình càng ngày mình có nhiều cái lợi mình không thấy được luôn nữa. Cái đó mấy người mà cái người chuyên môn dùng cái lý trí là khó mà chấp nhận lắm.
Cái vị tập từ sẽ qua bớt suy nghĩ đi. Nó có những cái thú lắm. Okay. Any questions, comments? Yeah, Mỹ Sư nói đi. Trên lý thuyết là đúng. Điều cô chưa làm được. Nếu cô nói mà làm như vậy mà không suy nghĩ, tức là cái nói là nếu, cái chữ nếu trong đó có nghĩa là cô chưa làm được. Khoan tới cái mục tiêu đó cô còn xa quá. Phải tập bây giờ, tôi muốn tới đó, phải tập bớt suy nghĩ đi. Cái đó là cái quan trọng tôi muốn nói với vị ngày hôm nay đó. Là bớt suy nghĩ chứ không phải là quý vị chưa làm được đâu. Cái chánh tư duy quý vị chưa có nổi đâu. Nhưng để muốn tới đó phải bớt suy nghĩ. Nghe em Kim Điệp, bớt suy nghĩ thôi. Nhưng bớt suy nghĩ từ từ mới sẽ tới đó. Còn nếu mình cứ dựa vào cái óc suy nghĩ mình hoài, mình sẽ kẹt chỗ hoài, mình không tới được. Ý tôi nói là như vậy đó. Còn lâu lắm. Mình còn lâu lắm mới tới được cái chánh tư duy, ok? đừng có mơ mộng hão huyền, còn xa lắm. Ok? Ni sư Như Hương, cô còn xa lắm. Đừng có tưởng tượng. Còn xa lắm. Xa không thể tưởng được. Tin tôi đi. Không cách nào cô hiểu được cái đó. Còn xa lắm. Thành muốn tới mình phải tập, chứ không phải là mình nói mà ngồi suy nghĩ nha, hay là suy luận nữa nghe. Suy luận tới mà không được. Bằng làm bác ngồi mình suy nghĩ thôi, mình chụp, hoặc là mình thấy mình đang suy nghĩ, mình ngừng lại, bớt suy nghĩ đi. Mình hỏi, mình có cần suy nghĩ là không? Chẳng hạn mình đang làm việc á, mình phải cần suy nghĩ, ok? Nên suy nghĩ. Mình không làm việc á, mình có cần suy nghĩ là không? Không cần á, đừng suy nghĩ. Chừng đó thôi. Nghe rõ không? Cái gì nghe rõ không? Không cần thiết. Ra nghe rõ không? Ở sở phải suy nghĩ chứ, lúc mà đang là làm việc phải suy nghĩ thôi là chết á, chứ không thôi đang cộng trừ nhân chia nó trật một cái là chết á, đưa tiền là trật là chết á, ok? Ký mà ký trật còn hợp đồng cái là chết á. Đó là cần suy nghĩ. Còn lúc mình không cần á, không nên suy nghĩ, chừng đó thôi. Ok? Có lý không? Chứ tôi biết cái việc nhất là mấy người phụ nữ chiêu muốn ngồi suy nghĩ cái chuyện nó có đúng là sai. Có tin nó được là không tin nó được. Đúng. Vậy tôi đang nói về những người khác. Cô để người khác có cơ hội một tí, người ta để có phản ứng người ta có một tí, chứ không phải là tôi nói riêng cho sư cô đâu. Tôi còn có bao nhiêu người phụ nữ ngày hôm nay, 8, 10, 13 người, 14 người phụ nữ khác nữa. Okay. Any questions, comments? Any other questions and comments? Okay. Now number 3, proper speech. Thứ ba, chánh ngữ. You do not commit the four bad mouth, the bad mouth karmas. Đừng có nói tạo mấy cái ác khẩu nghiệp. Okay. That comes first. You do not swear. You do not do double tongue speech. You do not lie. You do not use frivolous speech. Okay, those are the mouth karmas you do not want to commit. Okay, cái chánh ngữ là cái mà mình không tạo mấy cái ác ngữ, chẳng hạn như là mình không nói láo, mình không nói đôi lời, mình không lưỡng thiệt, mình không nói chữ tầm bậy tầm bạ, mình không dùng cái chữ cộc cằn thô lỗ mà nói. Ok, cái đó là nếu dùng những cái đó là không phải là chánh ngữ. Hơn nữa, in addition,
You do not indulge in the four evil mouth karma. Còn không phạm bốn cái ác khẩu nghiệp. Number one, you do not do mouth karmas, mouth food, meaning that you don't indulge in flattery and kissing up to those in power. Yeah, okay. Cái loại đầu tiên hết á là cái loại ác khẩu mà nghiệp đầu tiên hết á là gọi là phương khẩu thực, có nghĩa là mình nịnh hót người ta, mình nịnh bợ người ta, nhất là những người có quyền lực, có quyền hành, mình tới mình nịnh bợ người ta, mình không làm chuyện đó. Okay. Number two. Intimate direction, the mouth food, you do not use mantra and divination skills. Cái thứ nhì á là mình không dùng cái thần chú hoặc là những cái bói để mà mình sinh sống. Okay. Number three, upper mouth food, you do not use knowledge astrology. Thứ ba là cái ngưỡng khẩu thực, có nghĩa là mình ngưỡng lên trời đó, mình nhìn đó, để mình nhìn những cái quay thanh văn bói toán để mình sinh sống. Cái đó là chuyện mình không làm. Okay, that's improper. Okay. By the way, since I'm there, we're there, I'm going to make a comment because it's rather harmless, but it's one of those things where, you know, where is Danny? You know, there's a như là Hận Tao, right? You remember Hận Tao? Quý vị nhớ sư cô Hàng Đạo không? Có người mà theo ông Tuyên Hóa, có ai nhớ sư cô Hàng Đạo không? Sư cô Hàng Đạo là một cái người mình. She used to be a TV personality in Hong Kong, right? You're the Hong Kong lady. Liao something, right? Yeah. Cái sư cô này là trước ở Hong Kong đó. Là một nữ minh tinh của đài truyền hình Hồng Kông, đẹp lắm. She's kind of cute, right? And she came she became a bhikshuni with the Master Sri Hoa. Rồi sư cô đó tới viếng ngài Thiên Hóa, rồi lúc tới viếng lạy một cái thì nhìn lên thấy cái cánh tay của ngài Thiên Hóa nó bằng vàng. Thành cô mê, cô mới xin xuất gia với ngài, thì ngài cho làm tỳ kheo ni. She was very useful. She was always on his side, I heard, because she opened her heavenly eye. And then we brought her to one person. She's very smart. Yeah. Translate everything. Yeah. In 1 week, she can lecture for the ceremony. Really? Open her eyes in 1 week? They don't maybe, you know the 果物. Yeah. 果物 to spoil her. Go give her the credit card. However she wanted in her eye. I see. Oh, I see. Anyway, sư cô này giỏi lắm. Tới viếng ngài Thiên Hóa xong xuất gia rồi, cô giỏi. Cô này cô kể là tại vì cô này ở với Phạm Ngọc Thành, gần Phạm Ngọc Thành đó, trước ở trong nhóm đó, thì cô nói rằng là nổi trong một tuần là cô đã mở cái thiên nhãn ra. Dễ sợ không? Tôi tu 10 mấy năm chưa mở thiên nhãn nổi, cô không tuần cô mở ra. Người xuất chúng dễ sợ luôn á. Okay. You notice her Diệm Huệ Phật, she says that she opened her heavenly eye in 1 week with Master Sri Hoa. That's how talented this Hận Tao person is. And she was on Master Sri Hoa's side constantly, right? And doing the Dharma Flower Sutra is her transcription right there. The one we read right now. Okay. Yeah, she lectured in 1 week. Giảng pháp nội tuần giảng pháp. Anyway, she got into trouble, got ready for spiritual powers, and cái cô này tội là cô mặc dù cô giỏi thì cô tham cái thần thông, tu mà tham thần thông. Mấy cái bài học nó quan trọng, tôi học mấy bài học này mà tôi không dám, tôi không tham thần thông vì vậy. Tôi thấy mấy người thần thông toàn là bị lọt đài không à, tôi thế là thôi đừng cho tôi thần thông, tội nghiệp tôi. So because she became greedy for spiritual powers,
And this is why I learned so much from listening to these stories. I realized that spiritual powers will bring you more trouble than it's worth. So I said, I don't want any spiritual power. Please, leave me alone. I want none of it. They say her past life is Vũ Sở Thiên. Chân rồi mà. in other video is two famous person. One is Lão Vũ Thiên, one is Wow. Who is Lão Vũ Thiên? Oh, I don't know that. Hẳn Chào. Really? No. He was what? No. No. You're kidding me. No, no. No way. No way. No way. I'm shocked. Wow, this is incredible. Why? You learn something new every day coming to the temple. Let me tell you. Dharma, you hear the gospel? Number 4. Đang nói chuyện dốc với nhau. Cô này kể chuyện Vạn Vật Thành, tại cô này gần bên Vạn Vật Thành họ cưng cổ lắm. Còn mấy người mà tai tiếng toàn là có tai bự, tai mặt, toàn là đi qua cô này hết. Cô kể rằng ở Vạn Vật Thành có hai cái người nổi tiếng lắm, là cái sư cô Hằng Đạo với thầy Hằng Châu. Okay? Là I will translate the English for you. Don't worry. I bear with me. Có hai người nổi tiếng, xuất gia nổi tiếng đến Ngài Tiên Hóa, hai người nổi tiếng, rất là nổi tiếng. No, bear with me, Rachel. I come to English part. That's okay. I'm going there. I'm coming. Hai người nổi tiếng là thầy Hằng Châu với thầy Hằng Triều. Hằng Châu với là với sư cô Hằng Đạo, hai người rất nổi tiếng. Tại sao như vậy? Tại họ giỏi dễ sợ, họ rất nổi tiếng, họ rất giỏi. Mà cô mới nói tôi đó, thiệt ra hai người đó biết là sao. Sư cô Hằng Đạo này lúc trước là bà Võ Tắc Thiên. Cái đời trước á, bự như vậy đó. Còn thầy Hằng Châu biết là sao? Là Lương Võ Đế. Thành là cái lão này hỗn dễ sợ lắm, ngạo không thể tưởng được. Bây giờ tôi mới hiểu tại sao. Now I know why this guy is so arrogant. He will not look up to anyone. No one. His arrogance is incredible. Now I see why. He's what? He's so arrogant. This guy's incredibly arrogant. He's with Hằng Sure, and he doesn't even look up to Hằng Sure. Hằng Sure is just way up there. And that's how stupid you can be when you become that arrogant. And this guy is just... Hẳn diện sự này với quê. Really? Which one is that? She left, right? She returned. Yeah, she returned to lay life. The one who wants to get a child, right? Yeah. Okay. Wow, this is good. Yeah, she tells more stories like that. It livens up my lectures. Yeah. Nói cho cô tới vui lắm, cô kể chuyện Vạn Thành vui lắm. Tại vì cái thời mà cô này cô thân thiện với mấy thầy, mấy cô, mấy tay mặt bự bên kia đó, thằng cô kể nhiều chuyện ngộ lắm. Anyway, let me translate for the English-speaking people. She says that Master Srinivas has two disciples who are very famous. One is Hằng Tao, because she's used to be a TV personality in Hong Kong, and she came to see Master Srinivas, and within 1 week she could lecture. She could start a lecture, and pretty soon she could open her eyes. Okay, and she's very famous because she's pretty and she has heavenly eyes. Okay, and Master Srinivas she's always by his side. It turns out, for example, when she was lecturing, Master Srinivas would go to lecture, and maybe 300 people come. When she lectures, 15,000 people come. She's that famous. Most of them are probably Hong Kong people, you know.
Yeah, yeah. Anyway, and the other personality is Heng Chao, which is you know Heng Shuo? You guys know Heng Shuo? Heng Shuo is the personality. He's a big shot and the DRBA. At least he thinks he is. And when he was doing the three steps, one bow, the guy who escorted him was Heng Chao. Heng Chao happened to be the Emperor Liang of Liang dynasty, Emperor Wu of Liang dynasty. He's had big of a shot. I said, no wonder. Now I know why this guy is so arrogant. He's incredibly arrogant. He would not look up to anyone except for Master Hsuan Hua. He actually, what happened is that once he came to bow to Master Hsuan Hua. Did you know this story? Yeah. And then he came to see Master Hsuan Hua. Master Hsuan Hua was speaking. And then after the lecture, okay, Master Hsuan Hua says, you know, for some people, if the cup is too full, there's no point in teaching them. He heard that, he immediately bowed to Master Hsuan Hua. Cái ông Hằng Châu đó là lúc mà ông hồi trẻ trước khi xuất gia ông đã ngạo rồi, mà lúc mà lần đó còn người tại gia tới viếng thăm ngài Tiên Hóa, cái lần nghe ngài giảng xong rồi ngài Tiên Hóa không nói gì hết đó, nói xong rồi nhìn tới trước mặt ông nói là ông có biết không, có nhiều người ngạo dễ sợ lắm, có nhiều người cái tách đó trà nó đầy quá rồi, bây giờ không cách nào mà đổ thêm vào trà thêm vào nó nữa. Ông nghe ông Diệm thất kinh, ông quỳ xuống ông lại Tiên Hóa. Vì vậy sau xuất gia cái này. Oh, I see. Oh. Translation. He first time he went to San Francisco, where Master Hsuan Hua was with a guitar to pay him respect, to visit him. And then when he bowed to him, Master Hsuan Hua said, "Are your knees hurting?" Because the king never bows to anyone. Ông này á, ông lần đầu tiên mà ông tới thăm ngài Tiên Hóa lúc ngài còn sống ở đằng San Francisco, thì ông đeo cái đàn guitar tới ông thăm. Ông viếng thì ông đảnh lễ ngài Tiên Hóa mới cười khẩy, ngài nói ủa cái chân ngài nó đau, tại sao mà quỳ xuống vậy? Cái ông vua không bao giờ lại ai hết á. Cái tập khí nó như vậy luôn đó. Một khi mà làm hoàng đế, tập khí đời kiếp nó như vậy luôn. Yes. No question, no comments. Ước, any comment about arrogance? What do you mean? Nothing in particular. Okay. Anyway. He has artificial hip now. Yeah, he's yeah. But the arrogance is still there. It's just amazing. I was at his lecture. Remember Janice? I was there with Janice and who else? Huh? Roberta and who else? And Vicky. I was there to attend his lecture last July. Not this year's July, but the prior year's July. And I heard his lecture. And good old Heng Chao. Just so full of himself, even as a lay person, still so full of himself after all these years. It's amazing. And they have no clues, you know that? They don't even know that they come across so pompous. It's incredible. So he's back to the Yeah, he returned to lay life now. He's a professor. So now he hides behind his professor title. He can talk down to people because now he's teaching you. Verhoeven, Dr. Martin Verhoeven. That's Janice's favorite. He preaches the 6th Patriarch Sutra, and she listens to him every single week, right, Janice? You know? You know? It was my impression you look up to this wonderful, wonderful professor. Oh, I see.
No, you should listen to him because he tells a lot of stories about Master Hsuan Hua. He's still, I mean, he's in love with Master Hsuan Hua. There's no two ways about it. He's the only person he looks up to. No one else. Heng Shuo, yeah, he's a nice guy. That's what his attitude. Heng Shuo's wisdom is way beyond whatever you can imagine. And yeah, Heng Shuo is good. Give me a break. Anyway, anyone wants to ask the master here a question? Có ai muốn hỏi sư cô Hằng Vệ thôi? Không biết tiếng Huệ tiếng Việt là gì hả? Tiếng Việt Vệ Huệ là gì? Diện. Còn Huệ là gì? Diện Huệ đó hả? Okay. We telling about we saying bad things about you in Vietnamese, of course. we asking about what's Diện Huệ in Vietnamese. It's Diễn Huệ. Okay, teach her that Diễn Huệ. Okay, now you Diễn Huệ, then you know we're talking about you. So anyone wants to ask Diễn Huệ Pháp Sư about a question about I think about the DRBA and the personality DRBA. She's very well in tune because she knows Helen Wu. Helen Wu is like the insider of that. You just call Helen Wu, say, Helen, by the way, I didn't know about this. Did you know? Okay, I'll tell you about one almost. Okay. That's a long time ago when I think in Beach Monastery we have some kind of ceremony. By the way, now we're making a Bhikshuni wait because she wants to learn about Mahayana and so on, and we gossiping. See, now she's learning about patience. You see that? I'm teaching both sides. I'm not sparing anyone. Make her wait. You can say that you're not teaching, that's just cause and effect. You're too smart for me. Yes, go ahead. She gets impatient, you know that? If we don't talk about Dharma, she gets very impatient. I'm not wasting my life here. Yeah. And then we had a dinner. Helen invited me and Pen Chao went to her house for a dinner. Yeah. And Helen cooked something like a spaghetti something, it's very delicious. So we both, and I think Pen Chao eat too much, too full. He still does, by the way. He's still fat like. And then when some leftover, it's really full. I Uh-huh. can tell, And Helen said, forget it, just don't eat it, you go there. And Pen Chao said, no, 师父说我是饿死的。对。So that's why this life I have to finish every single one. Beautiful. Oh, translation needed or not? Yes. Translation. She said, Heng Chao, when he was a monk. See, this personality, she's a personality herself, by the way. At least with the RBA. Yeah. He wasn't monk? Oh, when he returned to lay life. Oh, he returned to lay life. That's when he got invited. Ông thầy Châu này về trở lại hoàng tục. Xong rồi mới về làm hoàng tục rồi mấy bà Helen Wu là cái bà này với là cánh tay mặt của bà Helen Wu. Bà Helen Wu là bà bên bà đại hộ pháp của ngài Tiến Hóa. Ông Tiến Hóa cần tiền là bà đưa tiền ổng xài nhiều lắm, cúng ông thầy có nhiều tiền lắm, thành ra đại hộ pháp. Là ông Tiến Hóa biết nhiều chuyện trong vàng một thành lắm. Mà bà cũng ngạo dễ sợ lắm. Anyway, chuyện đó là chuyện khác. Thì bà này á, bà mới khi ông thầy Hằng Châu này gọi là Dr. Van Hoven á, mới trở làm thầy làm hoàng tục lại á, mới tới bà mời tới nhà ăn ban tối. Thì bữa đó có sư cô ở đây luôn nữa. You get the Vietnamese part? Yeah, you get it. You pick up on languages pretty fast, so don't worry about it. We teach you. Cái bà này có mặt ở đó, thì bà Helen Wu mới đặc biệt. Did I start English or Vietnamese? I forgot. Okay, and then I will translate for you later. And then I got lost. Excuse me. And cái bà mới đặc biệt bà nấu cái spaghetti.
nấu ngon dễ sợ, làm ngon, bà nào nấu khéo lắm, ăn ngon mà bà đưa cái ông Doc Van Hoven ăn một cái gì đó to thì to, ông ăn mà ông ăn cái thấy rõ ràng cái cô nói rõ ràng ông nứt bụng rồi mà vẫn còn tham quá, đưa nhiều quá, cái ông mới cố gắng ông nuốt xuống mà nuốt không nổi nữa. Cái bà Helen bà mới nói thôi đừng ăn, không sao đâu, đừng không cần đâu. Okay. Ông mới nói không được đâu, lúc trước á tôi là con ngạ quỷ, bây giờ tôi không được bỏ mứa được nữa. Tại vì sau khi ông làm lương vào đế đó, cái cuối cùng khi mà ông lương vào đế bị giết á, thì thành con ngạ quỷ, bị chết đói. Ông Tuyên Hóa nói như vậy. Bây giờ trở lại làm thằng Châu á, bây giờ nhớ cái đời trước không dám bỏ mứa, dễ sợ như vậy. Có nhân có quả hết. Thằng Ngô nuốt hết. Anyway, it's a kind of interesting point. She says when Hằng Trao returned to lay life, he became Dr. Van Hoven. He was invited to Helen Wu, who is a big Dharma protector of Master Hsuan Hua. Okay, a real disciple of him. And she's a wealthy lady. And she invited him over for dinner. And she cooked a special dish like spaghetti. And gave him and he ate and he enjoyed it. And Master Yen Hui, who was then a lay person as well, was there as well. So she witnessed it. And Van Hoven, Hằng Trao, was could not, was so full, and yet he continued to eat the plate of spaghetti, tried to finish it. And Helen said, "No, don't worry about it. It's not a big deal. You don't have to finish it because now you're too full right now." And he said, "No way. I'm gonna finish it because prior, I was a hungry ghost before, so I cannot waste food anymore." Because after when he was Emperor Wu of Liang Dynasty, when he died, he was killed. He became a hungry ghost. So now he understands cause and effect. You do not want to waste food. Okay. Anyway, thank you. It's a very, very good, nice anecdote. Okay, going back to Dharma because otherwise I lose my big shui here, huh? Yeah. Okay, let me finish my point about Hằng Tao. Hằng Tao nói xong cái chuyện cô Hằng Đạo. So she has spiritual power. She has heavenly eye, and she returned to lay life. You know what she does now? Astrology. It's horrible. I saw a picture. The hair like that. Yeah. And he's not vegetarian. Huh? She's not vegetarian anymore. You know what her level is? For all the fuss she has, she's only 5th dhyana, 5th samadhi. That's it. Okay? All the heavenly eye, all the things, and you see what Master Hsuan has to put up with so much crap for all his disciples. 5th samadhi is nothing at all. Okay? And now she goes astray and now makes a living by doing divination and astrology and all those things. It's terrible. She doesn't get it. It's improper. Khi sư cô này đang nói chuyện vắn tắt cho quý vị nghe là sư cô này lúc trước có thần thông tục la hết á, rồi bây giờ hoàn tục tại tham thần thông, bỏ thầy mình đi qua cái thằng Sái Ba Ba, cái loại Sái Ba Ba để học thần thông, rồi họ qua rồi bây giờ hoàn tục lại rồi bây giờ sinh sống bằng cách nào? Sinh sống là bằng cách là đi coi thiên văn, coi tướng, bảo, bói này nọ, tầm bậy tầm bạ. Bây giờ như vậy đó. Tôi nói cái gì là cái người này là làm ghê gớm, có gì gớm, mới có ngũ định mà làm là tưởng gì ghê gớm đó. Thành ra con người nó ông tội ngài tiến hóa lắm, đệ tử không ra gì hết mà ông cứ tưởng người ta đồn với nhau là cô này là đối với ông tiến hóa rất quan trọng, cái đồ ngũ định đó mà có gì đâu mà quan trọng, quá thấp. Tội ông tiến hóa lắm, ông chịu cực mấy đệ tử rồi là cứ xài xể ông không. Anyway, number 4, lower food, mouth food.
You do farming or utilize medicine. Cái thứ tư là hạ khẩu thực, là mình trồng trọt hoặc là mình dùng thuốc để mà sinh sống. Okay. Someone is having a smile on her face. Because the part where you utilize medicine for your livelihood. She's a herbal medicine doctor. A good one, actually. Very proud of it. And she built a temple because of that. And now she come to the U.S. I said, you don't do this anymore. I suspend, I hang up, you hang up your license. You don't do it. Thế thứ tư là hạ khẩu thực, cứ nghĩ mình không trồng trọt, không có dùng thuốc để sinh sống. Thì tôi nói có một cái người đó mà người xuất gia mà làm thầy thuốc, người xuất gia thầy thuốc là không nên làm. Cái đó gọi là hạ khẩu thực. Thành bởi vậy có người mà mấy người mà có biết cái chữa bệnh đó mà có cái bằng gì đó đông y này nọ, tới đây là tôi treo bằng hết, không có được hành bằng nữa, không được hành nghề nữa. Mình không có làm mấy chuyện đó, không được làm mấy chuyện đó. Đó là hành động của người xuất gia. Bên Tây Tạng họ dùng cái đó là cái phương tiện là khác. Họ cần cái sinh sống, họ cần cái dân chúng người ta không có tiền, người ta đi gặp bác sĩ chỗ nó xa xôi, đường không có đường. Thành ra mấy người thầy mấy người cô phải học cái nghề đó để họ biết cái nghề đó, họ tới họ lái xe nha, leo núi để tới thăm viếng người ta, bốc thuốc cho quay mặt người ta, bốc thuốc cho người ta để giúp người ta sinh sống, tại người ta không có phương tiện. Còn thời buổi này cái xã hội này mình không cần làm chuyện đó, có bao nhiêu người khác làm rồi, phải hiểu như vậy. Chứ không phải là Phật cấm là tại vì mình, chứ không phải ấy đâu. Có nhiều cái trường hợp đặc biệt thôi chứ còn. I say that in the Tibet, you see a lot of Tibetan monks and nuns. They know about Eastern medicine, Eastern about healing and that kind of thing, and they do go out. They drive long distances to the mountains, through the marshes, to visit the faithful in remote areas where they have no access to medicine. So they do dispense medicine. They do help them out medically. But that's an exception. In nowadays, in our society, since there are a lot of doctors and dentists and all those people around, we don't need to do that anymore. Okay? Yes. Tôi mới kiếm ra thôi, để chọc coi chơi. Y phương minh là sao? Y phương minh là tức là hiểu biết về y học, hiểu biết về công sống, hiểu biết về nhân, hiểu biết về con người, hiểu biết về để có sai không? Để có sai không? Hiểu để có sai không? Tất cả mọi ngụ minh là một người tu sĩ phải biết hết. Biết cái này có sai, cái này là nói về cái sai. Này cái dùng này, đây chữ này utilize là cái dùng, chứ không phải là biết. Đâu có mâu thuẫn đâu. Biết là một chuyện, dùng là chuyện khác.
Dùng là sinh sống rồi, sinh sống rồi là chết rồi. Mình sinh sống là mình xây cái chùa là mình chết. Hiểu chưa? Mình biết là chuyện khác nhé. Còn mình dùng nó để làm lời, dùng nó để gọi là dùng cái đó để dánh lời, gọi là mượn cái đó để mình làm việc Phật sự đó, là một cái loại tà dùng đó. Dễ sợ như vậy luôn đó. Ok. Không ai cấm biết, có quyền biết, đều không được dùng. Đúng không ni sư? Nó rõ ràng lắm, không có mâu thuẫn tí nào hết đó. Mình là người xuất gia còn hành nghề làm cái gì nữa? Nhất là mình hành nghề với phương diện là mình gọi là mình biết cái đó để mà mình làm tiền á, hoặc để gọi là tăng thêm cái cúng dường cho chùa là mình không cần làm. Bất cứ tăng tiền để làm cái gì là mình không cần làm. Ok, cái đó là cái dùng đó, bắt đầu vào cái dùng rồi, chứ không phải còn cái biết nữa. Còn cái biết để mình giúp chúng sanh là chuyện khác nha, làm lợi chúng sanh là chuyện khác. Còn cái dùng là dùng lợi cho mình là chuyện không nên làm. She said the Buddha taught about the 5 kind of knowledges that are important, and medical knowledge is one of them. And here, according to proper speech number 4, lower mouth food here, it says here, if you utilize medicine, then that's improper. It seems there seems to be a conflict. I said, conflict in what way? He says, Buddha says I should know about the medicine. And you says here, the use of medicines is improper. So I said, where's the conflict? The Buddha only says that in the 5 kinds of knowledge people should acquire, one of the medical knowledge, it doesn't say, the Buddha didn't say that you must use the medical knowledge. Here it refers that you utilize the medical knowledge, the medicine here, to make a profit, to make a livelihood out of it. That's improper. That's all it says. Okay? Questions, comments? Okay. Yes. That seems kind of playing games to me. So you should know about it, and you shouldn't use it. Is it games? I don't get that. You don't get that? Okay, very good. Ông này ông nói là ông không hiểu nữa. Ông này ông nói là nếu như mình chỉ muốn biết, mình không được xài là nó không phải là mình biết làm cái gì. Mà if you know it and you can't use it, so what's the point in knowing, right? Exactly. Yes. I think he meant for left-home people to use it in speed. You gotta understand that a lot of people come to the temple because they have problems. And then, the people that don't have problems never show up here. And a lot of Master Srinivas disciples in the early years, they were really sick. And I think he used it in speed and to draw them into Mahayana. Yeah. So why can't you use it? He did use it. So what's the point? Then there's no violation of lower mouth food here. Yeah, you said that if you use it to make money, he gave it away for free, but he used it to draw them in. That's why it refers to make a profit from the medicine, from the medical knowledge. Give it away is okay. Yeah, of course. Give away, you mean like you helping others, use the knowledge to help others, but not to make a profit for yourself, to benefit yourself. Then it's not proper. Okay, that's good. Ông hỏi hơi thắc mắc là tại vì biết mà không dùng thì làm cái gì? Thì đối với người Tây phương ta hơi lủng củng, chuyện nó hơi lủng củng, thì mới nói ông biết là cái biết là một chuyện, cái dùng này là cái dùng để làm lợi cho mình. Còn nếu mình biết, mình dùng nó để mà làm lợi cho người ta thì là được, không sao hết, không có hại gì đó hết. Mà biết
để mình dùng nó để làm lợi cho mình là chuyện người tu hành nên làm. Okay? All right. Any other question? Yes. So even if you do that and then to increase the relation to the temple, that's not good. That's improper. Chẳng như nói là dùng cái đó để mà làm người ta cúng dường thêm cho mình, cho chùa đó. Có đúng là không? Nó cũng không đúng nữa. Okay. Helping what? Is she making you donate more money to the temple? Well, if you bring in a lot of money, I think it should be an exception. Huh? Yeah, but it doesn't mean she won't do it. It's just I'm not allowing doesn't mean she doesn't do it. She's been doing it. All I can do is make a suggestion. They do whatever they want. I can't. I have no control over it. It's their life. It's not necessary, because what happens is that you indulge in greed for offerings. You have an unfair advantage. No need. Không cần thiết. Okay? Sao? Đó thôi, còn cũng như con thấy như ngài Đạt Lai Đạt Ma nói cái công sở minh thì ngài cũng biết máy móc cái bữa hư cái gì ngài cũng sẽ sửa nhất như kia, cũng phải biết là qua chứ không phải là để chuyên khoa hành nghề. Con thấy ở cái ngũ minh nó dạy là nói như vậy để mình có cái không phải đâu, cái ngũ minh là biết chuyên khoa hành nghề luôn nữa, cô vậy có lầm rồi. Cái ngũ minh là cô phải biết chuyên khoa hành nghề luôn. Mình không thua gì ai hết á. Cái trình độ đó luôn mới gọi là ngũ minh chứ. Không tôi gọi ngũ minh gì. Phải không? Tôi bây giờ tôi biết ngũ minh gì. Tôi nghe cái đó tôi biết ngay ngũ minh đó là phải biết hết tất cả. Không cách nào biết lưng chừng được hết. Phải không cô Từ? Ngũ minh mà biết lưng chừng biết làm cái gì? Suy nghĩ nữa. Cái gì bắt vào ta ý chốc tôi thọt cho một cái, cứ thọt hoài vẫn nhất định cứ ngồi suy nghĩ dễ ghét dễ sợ. cười học mà về Tây y đó có bằng cấp bác sĩ rồi mà mấy thầy bệnh cũng đâu mà có về dùng. Mấy thầy ở bên Việt Nam đó ở chùa có cũng giúp vậy đó, Phật tử gì đó phải biết cái thuốc này phải dùng cái gì còn về máy móc rồi cũng biết. Giờ con thấy như quý thầy mà về ngành in ấn rồi đó, thầy cũng biết rồi đó, mà giúp với nhau chứ không phải là không nói đây là không phải là để mà lấy cái chuyên khoa đó mà để mà riêng cho cá nhân mà nuôi sống cho mình đó. Very opinionated woman. She will not give in. So she says, the knowledge is important. The Buddha said you learn about these things, but you don't need to be a specialist. Because they're specialists for that. We're not supposed to be specialists. I say, no. The Buddha says, these 5 kinds of knowledges, you become as specialist as the best specialist. Okay? Otherwise, because I admit to her that I don't know much about the 5 knowledges because, but from what I heard from Venerable Phước Từ, it sounds to me like it's very, very, you have to learn all the way. You have to become an expert yourself. That's why you call it the 5 knowledges. There's nothing about learning halfway and stopping. That's not Mahayana.
You go all the way. And she said, let me think about that. I said, there you go again. I just told you not to think. Anyway, I will tell you a funny story. Okay, to tell you how important knowledge is. Nói cái chuyện quý vị nói chuyện mà cái hiểu biết nó rất giản dị nha. Okay. You see, we've been binding the new stuff here, the new recitation handbook. Quý vị biết không? Đang làm cũng cái kinh Nhật tuần mới này. Okay, and it's a new process. We need to roll through the plastic coil here. It's a very lengthy process. And last week I came to the temple. I taught the girls, the nuns how to do the. See, the way they do is they used to take this and they bend like this. Okay, just bend just straight like this. Now, last week I came to them. I said, let's do it this way because I saw it being done this way. Like sideways like this, horizontal like this. And it looks a little bit more elegant than going like bending straight like that, like we used to. None of the nuns can do it. This morning I brought all the tools and they all bent like this, like the way you used to. And now this morning I brought the tools and I said, okay, let me show you how to do it. None of the nuns still can't do it. And the lay people, they can't do it. Now I find myself doing myself because no one else can do it. Cái cười, cái chuyện nhỏ này không á, nội là bẻ cái này không ai làm được hết á. Có mình trong chùa, có mình tôi làm được à. Mắc cỡ dễ sợ không? Mà thầy không làm á, thầy không bưởi. Thành cái ngủ mình nó quan trọng, mình biết tới nơi tới chốn. Cái con mắt nó nhìn nữa, con mắt nó nhìn thẩm mỹ nó khác. Mấy sư cô đi mắt còn thôi, nhìn một cái là đòi bẻ cong, để vẹo, bẻ tung ra không thấy hết. Còn thấy tôi làm nó thanh tao vậy sợ, thấy thanh không? Cái gì làm nó sao, nó trật câu hoài. Mà cái mắt thì nói cái giảng được, nhìn ra. Yes. Yes. You better believe it. It's like attachment with a big baton. I beat up on you. You don't do it the way I like it. That's very heavy attachment. Yes. Now I have a revolt in my hands. It says, I beg to disagree with you. Yeah. Yeah, we're not yield. Yeah. She says that I beg to disagree with you because in terms of aesthetics, what you think is elegant, I don't think of the same way. Okay, this is a person who cannot hit the wood fish after he's been here for a year. You know that? And then you know why I left that small wood fish? Now we talk about turkeys. Okay. I'm going to roll up my sleeve and get dirty with her. You know that wood fish right there? I left her there on purpose because every now and then I find hitting the wrong beat. I correct her and they hit it from me. I cannot get that wood fish. Okay? It's the only time I have when I catch them, I hit it so they tell me, hey, listen, you beat it off. Okay? This is after a year and a half, this is a woman that says, my aesthetic is different from yours. It's just as well as my beat is different from yours. Bây giờ mình nói toẹt ra luôn. Cái chùa này mày, cái gì biết không? Có gì mình nói toẹt ra, mình có giấu gì hết đó. Cái gì nói nấy thoải mái lắm. Okay. Có một người đó, ni sư này, sư cô này tới chùa đã hơn 1 năm rồi. Okay. Gõ mõ cho tôi, đứng gõ mõ đó mà gõ trật. Cả năm mà gõ cái nhịp không bao giờ trúng hết. Okay. Thành ra tôi mới đang cái gõ, tôi lấy cái gõ mõ cái lớn đó, để bên cạnh đó, là mỗi lần đánh trật tôi gõ cho biết cái nhịp nó trật rồi. Okay. Mà không biết sao nữa, tôi để nó một cái hồi giấu. Cất, không cho tôi cái mõ. Thì tôi chọc chơi mà. Tại nó nói xấu nhau chơi cho vui mà. Thì cô đừng có thật thà quá, nó chọc nó đó mà. Đừng có binh.
She said, no, I'm not hiding from you. I'm just making fun of you. Don't take me too literally. I'm just having fun with her. Cái người này á, là đánh mỏ, đánh nhịp trật hoài. This is a problem I have with all the nuns in the temple. None of them has a sense of beat. All of them, all four of them. The beat is always off. Sometimes it's fast, sometimes it's lower, depending on how much false thinking they have inside their head. Biết tại sao có nhịp không? Đánh nhịp trật không? Tại vì họ vọng tưởng quá đi. Họ vọng tưởng cái nhịp nó trật ngay, tức nhảy loạn, xong nhớ là đúng, xong vọng tưởng nó đánh chạy loạn tiếp. Thành ra không cần biết 2 năm 1 năm, bởi tôi nhớ cái cô Liên này nói Quảng Ngân thầy Bình Hóa thầy nhớ cô Liên này, có mình cô đánh trúng à, còn quý vị có người nào đánh trúng hết đó. That's why I remember the tall one that used to be here. Were you here? She's the tall one, tall and like, okay. She's the one who has a sense of beat. None of you has a sense of beat. Okay. And now I miss her because even though I asked her to leave the temple, now I regret it because that's the only thing I regret from this woman. She can hit the woodfish. Because this one here, she stands there and she false things. Either something happens, she false things and her beat is off constantly. And now she tells me that now, if she says my aesthetics is different from yours, I said, then her beat is so different from mine, clearly. The same rationale. Nói cho cô nghe, nếu mà cái nhìn tôi mà cái thẩm mỹ tôi nó khác cô, thì cũng giống cái nhịp cô nó khác tôi vậy đó. Xanh mặt luôn. What attachment? I admit it's my attachment. What else you want? Ông đừng bắt chẹt tôi. Không phải nhạc. Cái nhịp, cái mỏ là cái nhịp, không phải là cái nhạc. Người đánh mỏ là người giữ cái nhịp, nó rất quan trọng. Không có cái gì đánh mỏ đúng hết đó. Thành ra tôi chịu đó, đánh mỏ trật này, ca trật này, cái gì cũng trật hết, mình ngồi mình chịu trận thôi. Biết thầy phải học cái bài kiên nhẫn mà. Tôi biết là quý vị tôi vẫn trả lại nợ cái gì mà đánh trật thì tôi phiền não, tôi ngồi tôi chịu đựng. Cái nhịp á nó không có khác. Tôi nói nhạc, tôi nói nhịp, nghe cho rõ. Biết nhịp là gì không? Bởi vì cô đâu có biết nhịp, thôi nói nhịp đâu có hiểu đâu. Cô phải chơi âm nhạc cô mới hiểu nhịp là cái gì. Lúc mà cô nhà đánh đàn piano đầu tiên hết cái bài học mà lúc mà tôi học nhỏ, tôi học piano biết gì, có metronome, tích tóc, không bao giờ nó đổi hết đó. Cái đó là cái nhịp. Đầu tiên mà quý vị học đàn piano, học âm nhạc là học cái nhịp. Chúng mà học đánh nhạc nha. Mà học cái nhịp trước cái đã mới chuyện nhạc. Tại căn bản nhất của âm nhạc là cái nhịp. Chứ không phải nhạc. Now I'm going to buy, next week I'm going to bring a metronome to the temple. Lần sau tôi đem cái máy TikTok đó để quý vị nghe. Tôi đánh thôi coi, tôi đánh cho quý vị coi. If we use that thing, then whoever is off beat it shows up immediately because it doesn't vary. The beat is like this all the way. Ok, nói sâu nhau đủ rồi. Thôi, mình nói chuyện Phật Pháp lại. It's bad. I think we criticize enough each other. Let's go back to the Dharma here, something constructive. Any questions, comments? Okay, next. Yes. What is all this about? The upper mouth food, the lower mouth food? Is that just how they're referring to these things? The lower mouth food is medicine, farming. Why is it called the lower mouth food? Because it's kind of demeaning. Demeaning behavior. Flattering mouth food, using mantras, upper mouth food. But that's using mantras in a special way, right? Yeah.
The upper mouth food you use astrology, you know, like the skills, and intermediate is you use the mantra and divination skills. Is that? This is, by the way, text. This is, by the way, this is the ancient Chinese wisdom. I tell you the truth. I don't quite understand why they use the 4 cent. I can understand some of it, but not the whole thing. Because these guys are very, very subtle. That's why when I translated this, I didn't have the time to go through, all 4 to understand clearly what they are about. So what I did is I preserved the same Chinese translation so that the people in the future who read this has a chance to look at the original intent of the Chinese sages. That's what I do. Sometimes I have too much to do, so sometimes I don't have full understanding. So it happens to me a lot. I don't have time, so you ask me questions. When I think about it, I come up with an answer. It's still not completely clear. Yeah, but the Chinese wisdom is so subtle, right? It's so subtle. This is why when you translate it into English, you lose all of it. Like, for example, what's this mouth food or intermediate or upper and lower? It's nonsense to the Westerners. But to the Chinese, because of the culture, it carries a certain connotation. Now, I'm not sure I understand either. Okay? But to those who are Chinese, or those who are more knowledgeable about the Chinese culture, they look this and say, that's what it's meant by that language, by that culture, why the value system is. Okay? It's very interesting, let me tell you, it's very subtle. The teaching is so subtle. It's beautiful. If you see it, you enjoy it. That's why I preserve it. Even though it doesn't make any sense to us. It will make sense to some people. Okay, hopefully. Ông này cũng hỏi cái chữ mà tại sao thầy chữ 4 cái loại ác khẩu này là dùng cái chữ Anh văn dịch ra nó kỳ cục quá. Phương khẩu thực, duy khẩu thực, ngưỡng khẩu thực với hạ khẩu thực, nó hoàn toàn không có ý nghĩa đối với ông hết. Tôi nói tôi thiệt với ông, tôi không hiểu thiệt cái 4 cái hoàn toàn cái sự sâu xa của 4 cái nghĩa này, 4 cái chữ này. Thiệt ra tôi dùng cái dịch ra từ tiếng Hoa, tiếng Tàu ra, tại vì tôi biết rằng á mấy người thánh nhân người Tàu ta dùng cái chữ này, ta có cái ngụ ý của họ. Mà cái người hiểu văn hóa người Trung Hoa ta hiểu ngay cái ý nghĩa, cái sâu xa này. Còn mình không phải người Trung Hoa, thành mình chưa hiểu được, hoàn toàn hiểu được. Thành mặc dù mình không hiểu được, lúc mình dịch ra cái tiếng Việt mình hay vậy đó lắm. Nhưng Việt với tiếng Hoa nó sát nhau, mình dịch sát nghĩa được. Còn khi mình dịch ra tiếng Anh mất hết cái ý nghĩa rồi. Thành người tiếng Anh, người Tây phương ta nhìn cái chữ tiếng Anh này ta không hiểu gì hết, hoàn toàn không có ý nghĩa hết. Còn người Việt mình đọc cái này, ít nhất mình có cơ hội mình hiểu được. Rồi trong tương lai những người nào mà người Hoa có hiểu cái văn hóa người Hoa rõ hơn mình, ta đọc cái này ta hiểu được. Còn tôi chưa, nói thiệt quý vị, chưa hoàn toàn hiểu hết nữa. Thành cứ hỏi tôi mới bắt đầu suy nghĩ thôi, chứ còn tôi, ok. Thành ra cái văn hóa người Trung Hoa rất là sâu xa cái gì, mà nó kín đáo dễ sợ lắm, rất là khó hiểu. Mấy người cổ nhân, mấy người thánh nhân ta dạy mình nhảy nhẹ nhàng lắm. Như người Tây phương mình nói hơi toẹt hết. Người Trung Hoa cổ nhân ta dạy nhẹ thôi, phải không bác? Nói nó quanh nó co, nói nó bóng nó gió thôi. Okay, any other questions? Number 4, proper action. Thứ tư là chánh mạng. I have 5 more minutes. Còn 5 phút nữa. Chánh nghiệp. Chánh nghiệp. Refers to your body karma when your practice is pure. You practice the pure Brahman conduct. Cái chánh nghiệp có nghĩa là nói về cái thân nghiệp đó. Cái thân nghiệp phải dùng nó đúng. Có nghĩa là mình theo cái tình hành của bên đạo Bà La Môn đó, tình hành thanh tịnh. Okay. Any questions? 入境有问题吗？他的翻译怎么样？不错，好。
有问题直说哈。Yes. Brahman conduct. What's Brahman conduct? Cái tình hạnh là cái gì? You tell me. Jasmine, what's Brahman conduct? Yeah, you. Yeah, you. Right there. What's Brahman conduct? You're the one who's doing translation the Vietnamese for me. You better know. Oh, okay. Thank you. Tình hành là cái gì? Nữ, yeah. Tình hành là cái gì? No. What's Brahman conduct? Diệ Huệ Pháp Sư. Phạm hành là gì, Ni Sư? Anyone? I'm getting desperate here. Everyone looking at you. Wow. It's embarrassing because after 3 years, Ước still does not know what Brahman conduct is, and we claim that we are true cultivators. Nobody taught him. Yes. What's Brahman conduct? Yes. Yes. What? Come again. Brahman. Lô chéo đó. 对，这个是犯恨，反恨，反省，也有功德，对，可是反省是什么？犯恨，right？ 犯恨是什么？Danny, what's 犯恨？是什么？ You know. Of course you know. What is it? A type of pure conduct. Very good. What type of pure conduct in particular? Okay, very good. Especially body. What's a body pure conduct? We are talking about proper action, which is body conduct. That's right. No sex. Yeah. You guys always beat around the bush. Only Master has no time. He says no sex. Ước said, oh, I shouldn't have asked. Hỏi quanh hỏi co, không ai cứ mấy người cứ nói quanh nó co hoài, thầy bực mình dễ sợ. Phạm hành là cái gì? Phạm hành là gì, Ni Sư? Tầm bậy. Phạm hành là gì, Ni Sư Phước Tư? Khuyết giới là khuyết giới gì? Cái thân giới là cái gì? Thân nghiệp là cái gì? Phạm hành là cái thân nghiệp là cái gì? Quan trọng nhất là cái gì? Không dâm dục, không làm chuyện tình dục. Phạm hành là cái này đó. Cái nó khó nhất, không phải cắp là dễ. thầy giảng gì hỏi với quý vị, đừng nói chuyện vào, đừng nói chuyện cắp, đừng nói dâm dục, cái này khó nhất, không làm lo chuyện khó nhất cái đó. Đúng rồi, như được cái dâm dục là cái khó nhất, mấy cái là dễ. Nói làm nổi không làm, nói gì dâm dục nổi không? Sắn mặt luôn. Hả? Nó nằm đấy, tôi nó thẳng, cô nó quanh nó co. Tôi nói hỏi thầy gì nó thích nó thẳng này.
Ai Phật lòng ráng chịu. Cái quan trọng nhất là cái dâm dục đó. Cái dâm dục mới là cái khó. Còn mấy kia là cái dễ. Mấy kia còn nói được. Dâm dục nói không được. Làm không nổi. Kim Điền cười tủm tỉm, cái gì đâu mà khó đâu. Mấy người thấy khó, tôi đâu có khó gì đâu. Sao từ Bà La Môn nói tầm bậy? Phật giới của Phật sao từ Bà La Môn ra được cô? Cô nói tầm bậy rồi. Không có đâu. Không có. Phật là Phật chế ra, đâu cần Bà La Môn đâu. Dùng danh từ Bà La Môn, nhưng để thiệt ra không phải là cái từ Bà La Môn. Phân biệt rõ ràng đó chứ, không phải từ nó đâu. Không phải, không có đâu. Cô lầm nè. Okay, any other questions? Time is up. No more questions. Sorry, folks. We wrap it up here because we still have the rebirth transference. Mình ngừng lại đây tại vì mình còn cái hồi hướng vãng sanh nữa. See how quickly I wrap things up?